Tôi không bao giờ dám giục giao hàng nữa. Tết Trung thu tôi đặt một phần đồ ăn ngoài, hơn 2 tiếng rồi vẫn chưa gửi đến. Gửi tin nhắn thúc giục nhưng bị người giao hàng đe dọa. Thúc giục cái gì? Giục đòi mạng à? Đừng vội, sắp đến để giết cô rồi. Tôi bị sốc bởi tin nhắn này. Sau khi chần chừ một thời gian dài, tôi quyết định gọi điện thoại vừa kết nối. Chuông cửa nhà tôi đã reo rồi. Xin chào, đồ ăn ngoài của bạn. Thôi rồi, vừa rồi do dự quá lâu, nhân viên giao hàng đã đến cửa rồi. Trong khi đó, trong điện thoại vang lên một giọng nói thanh thúy của một cô gái. Xin chào, đây là đồn cảnh sát. Tôi có thể giúp gì cho bạn? Trong lòng tôi đang đấu tranh, nếu như chuyện vừa nãy chỉ là đối phương quá kích động nên nói dối thôi thì sao? Mối đe dọa và ác ý trong câu nói đó vẫn làm tôi cảm thấy vô cùng bất an. Hành sao chống đối xã hội hiện nay rất nặng, sẽ chạm vào giới hạn của những kẻ đáng sợ đó. Quá nguy hiểm rồi. Tôi quyết định không thể bỏ qua, quyết tâm. Tôi đã nói tất cả những gì người giao hàng đe dọa tôi. Nữ cảnh sát trực tuyến bảo tôi đừng dễ dàng mở cửa. Họ lập tức cử người đến kiểm tra tình hình. Có ai không? Đồ ăn ngoài của bạn. Người ngoài cửa nghe có vẻ hơi gấp. Tôi cẩn thận đến gần cửa. Nhìn qua mắt mèo, tôi thấy một thanh niên mặc đồng phục giao hàng. Trên tay cầm một túi giao hàng được đóng gói kỹ. Nhìn hắn có vẻ vội, nhưng không tức giận. Tôi nghĩ ngợi, tôi nói với hắn ta qua cửa. Bạn để ở cửa đi, tôi sẽ lấy sau. Người ngoài cửa rõ ràng đã nghe thấy lời tôi nói. Ngẩng đầu nhìn lên cửa, do dự nói, không ổn đâu. Lỡ bị người khác lấy đi thì sao? Không sao đâu, bạn cứ để ở cửa đi. Vậy tôi để cửa rồi. Bạn nhớ lấy nhé. Thái độ của anh ta rất tốt, hoàn toàn không giống như ở trong tin nhắn. Đe dọa tôi. Nhìn thấy hình bóng của người giao hàng trong mắt mèo rời khỏi hành lang, tôi mới thở phào nhẹ nhõm một chút. Tôi đang chuẩn bị mở cửa để mang đồ ăn vào, nhưng bỗng nhiên nhận được một tin nhắn WeChat, đừng mở cửa. Hắn vẫn chưa đi. Đó là từ người hàng xóm 702 ở cuối hành lang. Trái tim tôi vừa thả lỏng lại căng thẳng trở lại. Có chút run rẩy trả lời làm sao bạn biết được. 702 rất nhanh đã trả lời. Thang máy trong tòa nhà của chúng ta đã rất cũ rồi. Tiếng ồn cũng lớn, mỗi tháng phải sửa 2-3 lần. Chỗ tôi ở gần thang máy, tôi có thể nghe thấy thang máy lúc lên lúc xuống. Nhưng thang máy không nhúc nhích. Tôi nghĩ người đó nói đúng, nhưng bỗng nhiên lại cảm thấy không đúng lắm. Làm sao bạn biết nhân viên giao hàng đó có vấn đề? Tôi vừa nghe thấy anh ta gọi ở cửa. Tôi tưởng bạn không có ở trong phòng hoặc đã vốn định giúp bạn lấy đồ ăn mang đi. Kết quả vừa mở một khe nhỏ, bỗng nhiên thấy rõ lưng sau của hắn. Trên đó có một con dao làm bếp. Tôi nhanh chóng đóng cửa lại. Lời nói của phòng 702 khiến tôi vô cùng sợ hãi mà run rẩy. Tôi không tự chủ được lùi lại một bước, nhịp tim bắt đầu đập nhanh. Hắn ta không phải đang đùa, hắn muốn giết tôi. Và hắn ta đang ở ngoài kia. Cũng may là tôi không mở cửa. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy vô cùng biết ơn với phòng 702. Cảm ơn bạn, nếu không có bạn, tôi có thể đã gặp chuyện rồi. Tôi đã báo cảnh sát, chúng ta chờ cảnh sát đến thôi. Người đó nhanh chóng trả lời tôi, mê mơ. Không lâu sau, cảnh sát đến rồi. Hai người đàn ông đứng ở cửa hỏi tôi. Cô gái phòng 702 nhìn thấy vậy cũng đi tới. Sau khi chúng tôi giải thích tình hình, một trong những cảnh sát nói, tin nhắn người giao hàng đã gửi trước đó có thể coi là bằng chứng đe dọa bạn. Tiếp theo chúng tôi sẽ đi tìm nền tảng giao hàng để hiểu tình hình. Trong thời gian này, bạn phải chú ý đến sự an toàn, đừng mở cửa cho người lạ. Nói xong, họ lục soát hành lang cẩn thận. Không thấy ai khả nghi. Người ta cho rằng nhân viên giao hàng đã phát hiện cảnh sát đến, có lẽ đã chạy rồi. Sau khi xác nhận an toàn, hai cảnh sát mới rời đi. Phòng 702 nói chuyện với tôi một lúc nữa mới trở về. Tôi vừa đóng cửa lại, bỗng nhiên nghe thấy phòng 702 vang lên tiếng kêu liên tục, dồn dập. Ngay sau đó là một tiếng động lớn. Âm thanh dừng lại. Một linh cảm xấu xa lan tràn trong lòng tôi. Phòng 702 có thể xảy ra chuyện. Cảnh sát vừa đi chưa lâu, hơn nữa vừa mới kiểm tra xong, không có người khả nghi. Nghĩ mãi, tôi bỗng nhiên nhận ra, vừa rồi phòng 702 đến cửa nhà tôi, rất có thể quên đóng cửa. Nếu nhân viên giao hàng đó lợi dụng chúng tôi không chú ý, lén vào nhà cô ấy và chờ đợi. Và khi cô ấy về nhà, vậy mọi chuyện đúng như dự đoán. Tay chân tôi lập tức cảm thấy lạnh lẽo, mồ hôi lạnh chảy khắp người. Tôi lấy điện thoại ra, hối hận vừa rồi không lưu lại số điện thoại của cảnh sát, chỉ có thể thử gọi 110 một lần nữa. Nhưng lúc này, một tin nhắn xuất hiện trong nhóm đã thu hút sự chú ý của tôi. 802 gửi một tin nhắn, chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi nghe thấy tiếng động lớn dưới lầu. Vừa rồi có cảnh sát đến à? Tôi nhanh chóng gửi những gì vừa xảy ra cho nhóm, cũng gửi ảnh chụp màn hình tin nhắn của nhân viên giao hàng. Chủ nhân của phòng 705 trả lời. Tôi cũng vừa mới nghe thấy tiếng động mới tỉnh lại. Phòng 702, bạn không sao chứ? Tôi chỉ chú ý xem phòng 702 có trả lời tin nhắn không. Lúc này cô ấy bỗng nhiên trả lời tôi, không sao. Vừa rồi vào cửa không chú ý bị ngã. Chủ sở hữu của phòng 406 cảnh giác nói, bạn gửi video để chứng minh đi, nếu không mọi người đều không yên tâm. Chờ 2-3 phút. Phòng 702 đã gửi một video. Trên video là cô ấy ngồi trên ghế sofa trong phòng khách, chào với mọi người. Nhiều chủ phòng khác cũng yên tâm nhắn, không sao là được rồi, chỉ có tôi là nhìn thấy vấn đề. Phòng 702 thật sự xảy ra chuyện rồi. Phòng 705 bỗng nhiên kết bạn WeChat của tôi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn.
Giọng nói đó nghe không giống nữ lắm. Tôi nhanh chóng trả lời, cô ấy gửi video đó cũng có vấn đề. Khi cô ấy vừa đi ra, rõ ràng mặc một bộ quần áo màu trắng, nhưng trong video lại mặc quần áo màu xanh. Ý bạn là video không được quay trong hôm nay. Nếu người đó lấy điện thoại của cô ấy, chắc chắn có rất nhiều video trong album đó. Đúng rồi. Tôi vẫn nên gọi cảnh sát thôi. Bạn gọi cảnh sát, tôi sẽ đi xem. Không, nguy hiểm quá. Bạn đi hiến mạng cho người ta à? Nếu phòng 702 chưa chết thì sao? Chờ cảnh sát đến có lẽ là muộn rồi. Có lẽ tôi có thể cứu mạng cô ấy. Cô là con gái, đừng ra ngoài nữa. Tôi là con trai, tôi đi. Tôi không ngờ sao còn có người thật lòng như vậy. Một người thực sự quan tâm đến người khác. Tôi vừa liên hệ với cảnh sát, vừa quan sát từ mắt mèo. Tôi thấy một người đàn ông mặc áo ti đến sắt màu đen, đi ra, trong tay cầm một thanh sắt, đi đến cửa 702 gõ cửa. Lúc này trong điện thoại lại vang lên một giọng nói nữ quen thuộc. Xin chào, đây là đồn cảnh sát. Xin hỏi bạn cần giúp gì? Không đợi tôi nói, tôi thấy cửa phòng 702 mở ra. Nữ sinh mặc đồ ngủ màu xanh đi ra, mắt ngủ mơ hồ dụi dụi mắt. Người đàn ông phòng 705 dường như cũng hơi bất ngờ. Hai người đứng ở cửa nói mấy câu. Thỉnh thoảng anh ấy nhìn về hướng phòng tôi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cô gái phòng 702 không bị gì cả. Chẳng lẽ tất cả những gì vừa rồi đều là chúng tôi hiểu lầm rồi? Hello, xin chào. Tôi nhanh chóng giải thích mình nhầm rồi nhanh chóng cúp máy. Khi tôi nhìn lên mắt mèo một lần nữa, suýt ngã xuống đất. Bên ngoài mắt mèo có một con mắt đang nhìn qua mắt mèo. Mặc dù biết người bên ngoài không nhìn thấy tôi, nhưng tôi vẫn run lên vì sợ hãi. Lúc này người ngoài cửa nói chuyện. Phòng 701. Tôi là phòng 705. Tôi vừa đi xem phòng 702. Cô ấy không sao. Chúng ta nghĩ quá nhiều rồi. Thì ra là phòng 705. Trái tim đang lo lắng của tôi cũng dần ổn định lại. Nhìn qua mắt mèo một lần nữa, chỉ thấy người đàn ông mặc áo thun đen hững hờ đứng ở cửa. Tôi vừa định mở cửa nói chuyện với anh ta, tiếng chuông điện thoại của Uy chắc bỗng vang lên, nhưng chỉ kêu có một tí thì đã tắt. Tôi cầm điện thoại lên xem. Là Uy chắc gửi từ phòng 702, ngàn vạn lần đừng mở cửa. Người đó không phải là phòng 705. Tôi ngạc nhiên. Người ở cửa không phải là phòng 705. Bình thường tôi không thích giao tiếp với mọi người lắm. Vì vậy, tôi hầu như không tiếp xúc với hàng xóm. Ngoại trừ phòng 702. Tất nhiên là những người khác tôi chưa từng thấy qua. Phòng 702 tiếp tục nói khi tôi tặng hộp mù cho phòng 705. Đã gặp qua chủ phòng đó, là một ông chủ béo với bộ râu to. Không phải chàng trai trẻ này, có lẽ là họ hàng của ông chủ đó. Hoặc bạn bè làm khách, tuyệt đối không phải. Tôi đã sống ở đây 2 năm rồi, chưa từng thấy hắn. Vừa rồi hắn tới nói chuyện với tôi, hỏi về mối quan hệ của tôi với bạn. Tôi nghĩ mục đích của hắn là cô, muốn cô thả lòng cảnh giác, tự mình mở cửa ra. Cô ấy nhăn mày dấu chấm than liên tiếp, trông rất khẩn trương. Lúc này phòng 705 lại gõ cửa. Phòng 701, cô ổn chứ? Sao cô không lên tiếng? À, tôi ổn, tôi có chút việc ở đơn vị của tôi. Muốn tôi mở một cuộc họp video, lát nữa sẽ liên lạc lại với bạn. Vậy bạn bận trước đi. Khi tôi nhìn vào mắt mèo, vừa vặn nhìn thấy bóng lưng của phòng 705 về phòng mình. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho phòng 702, anh ta đã về rồi. Không làm gì tôi, có lẽ chúng ta nghĩ quá nhiều. Tôi quay lại, nhìn thấy đồ ăn ngoài của tôi ở trên bàn. Vừa rồi đồng chí cảnh sát đến hỏi thăm sau khi rời đi. Tôi đã mang đồ ăn vào nhà. Mặc dù hơi sợ, nhưng tôi vẫn không thể ngăn được sự tò mò. Mở túi giao hàng ra, nhưng túi vừa được mở ra, tôi gần như sợ chết khiếp. Trong túi đựng hàng thế mà có một cái đầu. Mùi máu nồng nặc bốc vào mặt tôi. Tôi gần như hét lên, nhưng tôi đột nhiên nghĩ đến lời của phòng 702. Trong trường hợp phòng 705 không phải là chủ phòng đó, mà là người khác, hoặc là nói đó là người vừa giao hàng cho tôi. Giết người phòng 705 và giả mạo danh tính của mình. Nếu hắn ta phát hiện ra tôi không đúng lắm, chắc chắn sẽ kiểm tra lại. Đầu óc tôi rối mù, chỉ có thể cố gắng sắp xếp tình hình hiện tại. Túi đồ ăn ngoài này trước khi cảnh sát đến đã để ở cửa nhà tôi rồi. Nói cách khác, cái đầu ở trong túi này không phải của phòng 705. Và phòng 702 đã nói 705 là một ông chủ có râu to, và thứ đựng trong túi nên là của một người thanh niên. Sao có thể như vậy mà mang đồ ăn đến được? Nghĩ đến lời đe dọa của nhân viên giao hàng ở trong tin nhắn. Chẳng lẽ lời đe dọa của hắn ta đã được thực hiện từ lâu rồi sao? Tôi không phải là người đầu tiên mà hắn đe dọa. Thảo nào giao hàng của tôi, chờ 2 tiếng đồng hồ vẫn chưa gửi đến. Trong thời gian đó hắn đã phạm tội. Nhưng tại sao lại muốn đổi đồ ăn của tôi thành cái đầu chứ? Để làm tôi sợ? Cảnh báo tôi hay chỉ để kích thích tôi? Nghĩ đến đây, tôi đã mở nền trò chuyện của nền tảng giao hàng. Lúc này mới phát hiện ở trong nhóm nền tảng của nhân viên giao hàng, người bán và tôi, người bán liên tục gửi mấy dòng tin nhắn. Xin lỗi quý khách, anh trai giao hàng cho bạn bị bệnh dễ nổi cáu, phát tác ở trong cửa hàng. Hắn bị cảnh sát bắt đi rồi, làm chậm trễ thời gian của bạn. Tôi sẽ làm lại cho bạn một phần khác. Điện thoại của bạn có phải cài đặt chức năng bảo mật không? Chúng tôi không gọi được. Nếu bạn không trả lời, chúng tôi sẽ gửi lại cho bạn theo mặc định. Tôi hoàn toàn bối rối. Anh trai giao hàng thực sự đã bị cảnh sát lấy đi từ lâu rồi.
Vậy người đàn ông giao hàng cho tôi là ai? Ngay lúc này, một số chủ phòng đã đưa mọi người vào nhóm mới. Trong nhóm không có phòng 702. Chủ sở hữu phòng 802 nói, tôi càng nghĩ tôi thực sự nghe thấy một tiếng động lớn ở tầng dưới. Các bạn không nghe thấy sao? Phòng 705 nói nghe thấy rồi. Tôi vừa đi xem rồi, cô ấy không sao. Không tin các ngươi hỏi phòng 701 đi. Trên thực tế, tôi nghĩ phòng 702 có vấn đề gì. Tôi nhớ cô ấy có một vết bớt màu đỏ trên mặt trái. Nhưng cô ấy trong video vừa rồi lại không có vết bớt này. Phòng 802 gửi một cái biểu cảm ngạc nhiên. Không phải chứ? Tôi nhớ cô ấy không có vết bớt mà. Phòng 705 bạn vừa đi gặp cô ấy rồi. Bạn có thấy vết bớt không? Người tôi vừa nhìn thấy có vết bớt. Phòng 406 vẫn luôn không nói gì, đã nhắn ở trong nhóm. Chẳng lẽ nói phòng 702 thật ra là một đôi sinh đôi đang sống với nhau? Một người có vết bớt trên mặt, một người không có vết bớt trên mặt. Xin chào, đồ ăn ngoài của bạn. Có tiếng hét ở ngoài cửa vang lên, suýt làm tôi sợ chết khiếp. Tiếp theo là một tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi mới nhớ ra, người bán hàng ở nhóm nền tảng nói mặc định gửi cho tôi một phần đồ ăn ngoài nữa. Tôi cảm thấy cuộc đời mình sẽ không bao giờ muốn đặt hàng nữa. Bạn để bên ngoài đi, tôi sẽ lấy sau. Ngoài cửa bỗng nhiên không có tiếng động. Tôi cảm thấy nghi ngờ, cẩn thận từng tí đi đến trước cửa phòng, nhìn qua mắt mèo. Chỉ nghe thấy bụp một tiếng. Người ngoài cửa giống như phát điên đập của phòng tôi. Bang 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 bang. Bên ngoài đập cửa dữ dội. Tôi liên tục lùi lại vài bước, tay run rẩy lại gọi điện thoại báo cảnh sát. Sau khi báo cảnh sát về tình hình của tôi cúp máy. Người ngoài cửa dường như có cảm ứng. Tôi nghe thấy tiếng cười lạnh của người đó, chưa đầy 1 phút đã rời đi. Bởi vì tôi nghe thấy tiếng bước chân hắn ta bỏ đi. Tôi co người vào góc tường, chờ đợi âm thanh bên ngoài hoàn toàn dần dần yên tĩnh lại. Sau khi ổn định tâm trạng, tôi hít thở sâu vài hơi, rút điện thoại ra, nhìn thấy trong nhóm lại nhắn rất nhiều tin nhắn. Phòng 801 gửi một loạt dấu hỏi. Tình huống gì vậy? Phòng 701, cô không sao chứ? Tôi nghe thấy tiếng động ở tầng dưới. Có cần tôi gọi cảnh sát không? Tôi trả lời trong nhóm, tôi không sao. Tôi đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát sẽ tới ngay. Phòng 705 gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Có vấn đề, vừa rồi có người đập cửa nhà bạn. Tôi sẵn sàng ra ngoài giúp bạn. Vừa mở một khe hở, tôi thấy cô gái phòng 702 chạy ra ngoài. Sau đó, tôi ở lại sau cánh cửa để quan sát. Cô ấy vẫn chưa về. Bộ não của tôi như bị hỏng rồi. Vì sao chứ? Vừa rồi tình huống nguy hiểm như vậy, cô ấy ra ngoài làm gì? Sẽ không xảy ra chuyện rồi chứ? Phòng 702 có xảy ra chuyện gì không? Thì tôi không biết. Nhưng tôi nghĩ phòng 801 có thể xảy ra chuyện. Tôi đã xem tin nhắn nhóm. Hiểu ý nói của phòng 705, ý bạn là dấu chấm câu phải không? Trước đây phòng đó gửi tin nhắn đều không có dấu chấm câu. Có thể là bạn quá nhạy cảm không? Tình huống khẩn cấp vừa rồi, có lẽ phòng đó chỉ đang vội thì sao? Cẩn thận một chút luôn tốt. Phòng 801 ngay trên phòng bạn. Không phải là phòng đó muốn súng từ ban công chứ? Không, ban công của tôi bị phong tỏa, không vào được. Bạn đang kiểm tra xem sao? Cửa sổ đóng lại, cẩn thận là trên hết. Tôi nghĩ anh ấy nói có lý. Vừa quay người đi về phía phòng khách, bỗng nhiên nghe thấy phía sau lưng có tiếng tích tắc vang lên. Quay đầu nhìn, tôi hít một hơi lạnh. Có chất lỏng màu đỏ từ trên lầu rơi xuống tường. Tôi sợ chết khiếp. Nhanh chóng nói cho phòng 705 biết những gì tôi nhìn thấy. Người này im lặng một lúc rồi nhắn lại, hay là tôi đến chỗ cô. Nhưng mà tôi không dám dễ dàng mở cửa. Nếu phòng 705 là người xấu thì sao? Tôi không trả lời anh ta, trong lòng cầu nguyện cảnh sát có thể nhanh chóng đến. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đổ chuông. Có phải là Tô Sang không? Người vừa gọi cảnh sát. Phải, là tôi, chú cảnh sát. Khi nào các anh đến? Sở cảnh sát của chúng tôi vừa nhận được một cuộc gọi báo động. Tìm thấy một người. Sau khi xác minh phát hiện, chính là người đàn ông giao hàng cho bạn. Hóa ra cái đầu này là của anh trai giao hàng. Quả nhiên, lúc đó người giao hàng đã được thay thế rồi. Người trong điện thoại tiếp tục nói, phát hiện ra vị trí đó cách không xa khu phố của bạn. Trông không giống như một vụ án vì xúc động, mà giống như có tính toán trước. Gần đây bạn có đắc tội với ai không? Ngày nào của tôi cũng đều giống nhau. Ngoài đi làm, tan làm hầu như không giao lưu. Tôi đi đâu để đắc tội với người khác? Và làm gì có chuyện ghét tôi đến mức mà muốn giết tôi chứ? Thấy tôi không nói chuyện, chú cảnh sát cũng không tiếp tục truy vấn. Tôi đang chuẩn bị nói với anh ta về chuyện của phòng 801. Đúng ngay lúc này, điện thoại của tôi đã hết pin. Tôi nhanh chóng lấy bộ sạc để sạc, nhưng không có phản ứng gì. Tôi thử bật đèn cũng không mở được. Chẳng lẽ công tắc điện bị người ta tắt? Lúc này ngoài cửa lại vang lên tiếng đập cửa. Tôi nhìn kỹ hơn, chỉ thấy cô gái phòng 702 trên người nhuộm đầy máu, điên cùng đập cửa nhà tôi. Mau cứu tôi với. Vừa nghe thấy ai đó đập cửa nhà bạn, tôi đi nhờ người hàng xóm trên lầu giúp đỡ. Vừa vào nhà người đó, phòng 705 liền xông vào muốn giết tôi. Đã cố gắng hết sức để thoát ra. Mau mở cửa cho tôi vào. Khi tôi chuẩn bị mở cửa, tôi bỗng nhiên nghĩ đến lời nhắc nhở lúc trước của phòng 801. Tôi nhìn vào mặt trái của cô ấy, không có vết bớt. Cô gái phòng 702 vẫn đang khổ sở. Đột nhiên phía sau cô ấy xuất hiện một người đàn ông, kéo cô ấy lại. Người đó chính là phòng 705. Hắn ta quả nhiên có vấn đề. Tay tôi đang mở cửa đã dừng lại. Tôi sợ quá, không dám mở cửa, chỉ có thể để phòng 705 kéo cô ấy đi. Tôi ngồi dựa vào khung cửa, bây giờ chỉ có thể chờ cảnh sát đến nhanh hơn một chút. Không biết bao lâu, âm thanh ngoài cửa biến mất.
Tôi đứng dậy nhìn vào mắt mèo. Tôi thấy cô gái 702 xuất hiện trước cửa nhà cô ấy. Lúc này cô ấy đang rất cố gắng bỏ về nhà. Tôi cắn răng, chạy đến cửa nhà cô ấy và đưa cô ấy vào nhà. Lúc này, ở cửa vang lên tiếng ầm ầm. Tôi nhìn vào mắt mèo. Người ở cửa lấy một cái cưa máy, muốn cưa cửa nhà tôi. Tôi bỗng nhiên nghĩ ra, người ngoài cửa có thể dùng cưa máy điện. Điều này có ý nghĩa là công tắc điện đã được mở. Tôi nhanh chóng sạc điện thoại. Khoảnh khắc máy điện thoại khởi động, tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho chú cảnh sát, giải thích tình hình hiện tại. Bạn đừng sợ, đơn vị của chúng tôi đã đến ở dưới tòa nhà rồi. Tôi nắm chặt điện thoại, chờ cảnh sát đến. Ngay sau đó tiếng động ở cửa kết thúc. Có người gõ cửa. Không sao đâu, Tô-san. Nghi phạm đã bị khống chế. Hai người ra ngoài đi. Tôi nhìn vào mắt mèo. Chỉ có một cảnh sát. Tôi nhìn lại người hàng xóm bên cạnh. Làm sao anh ta biết được có hai người trong phòng? Tôi hỏi. Giọng hơi khàn. Chú ơi, cộng sự của chú đâu? Ồ, anh ta đưa nghi phạm xuống rồi. Bạn mau mở cửa đi. Tôi muốn xác nhận tình trạng của hai người có an toàn không? Tôi không nói gì về người 702 trên điện thoại cả. Sao anh biết nhà tôi có hai người? Đồ đàn bà chết tiệt. Sao rắc rối thế? Tôi nói cho cô biết, hôm nay cho dù tháo dỡ, tôi cũng sẽ tháo cho bằng được cánh cửa này. Sau khi hắn nói xong câu này, phòng 705 cầm cưa điện đi đến. Nhưng tôi lại trở nên bình tĩnh lạ thường. Tôi lấy sofa và tử chặn ở cửa, kéo theo hàng xóm trốn vào phòng ngủ. Ngay khi tôi chuẩn bị gọi cảnh sát, lại có tiếng động dồn dập ở cửa. Là những người cảnh sát thật sự đã đến. Cả hai chúng tôi đều được giải cứu thành công. Trong đồn cảnh sát cho tôi biết động cơ của họ. Thì ra cô gái phòng 702 tên là Lữ Thị Hàm. Có một em gái có vết bớt tên là Lữ Chỉ Nhân. Mỗi năm đều tới tìm cô ấy chơi vài ngày. Chủ nhân của phòng 705 tên là Thái Khôn. Thái Khôn cùng bạn bè uống rượu, gặp được Chỉ Nhân vừa đến khu phố. Thái Khôn vốn là thầm thích Lữ Thị Hàm, thế là đã thay đổi suy nghĩ. Thật không may, Chỉ Nhân vì luôn chống cự, hai kẻ đó liền giết người. Mà lúc này tôi vừa lúc tan làm đi ngang qua, họ nghĩ tôi là nhân chứng, rồi theo tôi vào thang máy. Trong thời gian này tôi vì sợ hãi không ngừng. Họ càng tin rằng tôi là nhân chứng. Đáng tiếc có giám sát nên không dám ra tay. Nên đã diễn một vở kịch, vốn muốn ở dưới lầu lấy hàng của tôi, cải trang thành người giao hàng vào nhà tôi. Không ngờ người giao hàng mắc bệnh dễ nóng giận bị bắt đi. Họ cảm thấy người đó đã phá hỏng kế hoạch của mình, nên đã giết anh trai giao hàng. Họ sẽ trả giá cho hành động của mình.